Thế Alo. Anh Quy đây. Đến 24 thì Lỗ Bá thì anh mời vợ chồng em sang chiều 24, 3 giờ chiều Đồng Kinh, 2 giờ tiến bộ, 3 giờ chiều Đồng Kinh thì xong rồi dùng cơm với bác với các anh. nghe rõ chưa? Thì chú hỏi nghe rõ chưa, không mà chối là khắc chết nhá. Ừ. Nói cái tôi có ai nữa mà nói cái tôi đưa nó chiều Đã nhiều, cái gì nhiều. tôi Anh không muốn ở nhà. có xuống đấy không? Ôi, anh chú bà gì mà giàu có số của chú là có số ấy. Đây là cái số Cái này có số ấy. đấy chứ không bị Cái là không có đâu. À. Chú đang ở đâu? bỏ ra tôi đưa cơm Nhà nào? Hai anh em mình